Kính chào quý khán giả đang đến với chương trình Tiến tới Đại hội Đảng của Đài Phát thanh Truyền hình Tây Ninh. Kính thưa quý vị, ngày 20 tháng 5 2020, vừa qua Đại hội chi bộ Liên minh Hợp tác xã tỉnh Tây Ninh lần thứ 7, nhiệm kỳ 2020-2025 thành công tốt đẹp. Với mục tiêu tăng cường công tác giáo dục, chính trị, tư tưởng, đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh, nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của tổ chức đảng, quyết tâm xây dựng chi bộ hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị được giao, xây dựng nhiều hợp tác xã điển hình tiên tiến, có dự án sản xuất kinh doanh hiệu quả, góp phần tăng trưởng kinh tế tập thể, cải thiện đời sống và thu nhập của thành viên hợp tác xã. Sau đây, mời quý vị cùng theo dõi những nét nổi bật của đơn vị nhiều năm liền đạt thành tích xuất sắc được Thủ tướng Chính phủ, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam và Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh tặng cờ thi đua hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ. The party cell of Tây Cooperative Alliance now has 14 members under the leadership of the party cell executive. With the awareness responsibility of officials, party members, the political determination of the party cell during the 2015-2020 term, the party cell always focused on innovating contents and ways of operating, always stay close on resolutions, programs, plans of the Standing Party Committee of the agencies and enterprises block of the province to focus on the leadership and direction according to the working regulations, bring into play the role of setting an example of the heads of the party committee, the agency, in implementing the political mission. In the leadership and direction, the work of party construction always complies with the party regulation, clearly defines the leading role of the party cell executive, the personal responsibilities, strictly implement the party's principles, contributing to building a unified party cell, great confidence in the party's leadership and direction to the officials and party members. During the last term, the unit has been awarded Emulation Plus in fulfilling the task of assisting cooperative development in the period of 2013-2018 by the Vietnam Cooperative Alliance, had been offered for Emulation Plus between 2015 and 2018 for achieving the title the leading unit in emulation movement of the Block 1 of the specific associations organizations of the province by the Provincial People's Committee. The unit had also been awarded for Emulation Plus between 2015-2018 with the achievements of leading in emulation movements by the government. Until 2019, the unit continued to be given the Certificate of Merit for excellently fulfilling the assigned task by the Provincial People's Committee. Chức năng nhiệm vụ chủ yếu là chúng tôi tham mưu cho tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh để thực hiện về cái khu vực kinh tế tập thể, nhằm để tư vấn rồi để xây dựng mô hình điểm về công tác đào tạo bồi dưỡng, rồi nắm bắt những cái tâm tư tình cảm cũng như những cái khó khăn thuận lợi của các cái hợp tác xã trên địa bàn để phản ảnh với lại các cái cơ quan có thẩm quyền để giải quyết. Cái vấn đề thứ ba nữa về phối hợp với các sở ban ngành tỉnh đó, để chúng ta tuyên truyền vận động để phát triển các cái mô hình hợp tác xã theo đúng luật của hợp tác xã 2012. Trên cơ sở đó thì cũng giới thiệu và tư vấn, nhất là trên các cái hợp tác xã lĩnh vực nông nghiệp á, là để liên kết với lại các cái doanh nghiệp thực hiện theo cái chuỗi giá trị sản phẩm để có sự liên kết đầu ra sản phẩm trên lĩnh vực nông nghiệp trên địa bàn. Tuy nhiên trên cái lĩnh vực hoạt động đó thì có những cái thuận lợi, tuy nhiên cũng vẫn có cái khó khăn nhất định. Thì ở đây nhất là như chúng ta thấy á, cái bộ máy mà để xây dựng liên minh hợp tác xã thì chỉ có Liên minh Hợp tác xã Việt Nam và Liên minh Hợp tác xã tỉnh thôi. Còn cấp huyện với cấp xã thì không có, chủ yếu là chúng ta sử dụng là cái ban chỉ đạo đổi mới phát triển kinh tế tập thể của các cấp như thế. Do đó ảnh hưởng tới rất lớn cái công tác tuyên truyền vận động cái người dân để tham gia vô cái mô hình hợp tác xã. Cái vấn đề thứ hai, cái khó khăn về cái mô hình hợp tác xã hiện nay chúng ta thấy rất là đa dạng trên rất nhiều lĩnh vực. Về trình độ cán bộ của liên minh đó thì phải nói rằng cũng còn nhiều vấn đề hạn chế trên một số lĩnh vực. Tuy nhiên thì do đó thì khi đến thành lập phát triển hợp tác xã thì có một vài mô hình là chúng tôi còn rất là nhiều lúng túng. Cái thứ ba nữa là cái ban chỉ đạo phát triển kinh tế tập thể cơ sở đó, có một số nơi thì phải nói rằng cũng chưa thật sự quan tâm lắm cho cái mô hình để xây dựng cái hợp tác xã ở địa phương.
Cái vấn đề thứ tư thì một số hợp tác xã trên lĩnh vực nông nghiệp là chúng ta chưa có mạnh dạn để mở rộng sản xuất kinh doanh liên kết để chúng ta sản xuất, thì hiện nay vẫn còn sản xuất nhỏ lẻ thì rất là lớn. Cái vấn đề thứ năm thì hiện nay thì phải nói rằng các cái chính sách của nhà nước đưa ra để giải quyết những cái khó khăn cho hợp tác xã rất là nhiều, cũng như là hỗ trợ về cánh đồng lớn, hỗ trợ về lãi suất vay, cũng như hỗ trợ về đất đai để xây dựng trụ sở, nhà kho, xưởng, bến bãi, vân vân. Tuy nhiên thì phải nói rằng hợp tác xã rất là khó tiếp cận cái việc mô hình này. Apart from the work of building the party administration, the union's officials and employees has also followed close on the task of supporting the cooperative members to access the technologies, the linkage chain of product value, 5 product output for farmers, meeting the production value chain based on the 4 technology. Là một đảng viên trẻ, sau khi được chi bộ triển khai việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, thì bản thân cụ thể là thông qua việc viết sổ rèn luyện đảng viên, các mẫu chuyện kể về Bác, thì là bản thân thấy mình từng bước được trưởng thành trong thực hiện nhiệm vụ được giao, như là phát triển tư vấn hỗ trợ phát triển hợp tác xã đạt và vượt chỉ tiêu kế hoạch năm, rồi tư vấn thành lập mới hợp tác xã là đạt 150% so với kế hoạch, cũng như là gắn liền với việc rèn luyện bản lĩnh chính trị vững vàng, phẩm chất đạo đức, lối sống lành mạnh, công tác phê bình, tự phê bình được nâng lên. Thì chính vì vậy mà trong cái nhiệm kỳ qua, bản thân được đơn vị đề nghị là Ủy ban nhân dân tỉnh tặng 3 bằng khen trong hoàn thành nhiệm vụ được giao. Một đảng viên trẻ thì để làm gương cho những cái đoàn viên thanh niên khác, thì trước nhất là chúng ta phải là thấm nhuần cái đạo đức chính trị. Thứ hai là trong cái thực hiện cái nhiệm vụ được giao thì phải là cố gắng hoàn thành các cái chỉ tiêu, cái nhiệm vụ mà cấp trên giao. Và một cái nữa là phải là một người dân gương mẫu ở gia đình và cũng như là ở địa phương, để luôn là tấm gương sáng để mọi người học tập theo. Implementing the mutual affection, mutual love spirit, the Trade Union Executive Committee of the unit has also performed well the work of compelling union members, officials to fully carry out their duties, such as contributing to building mercy homes, supporting for fellow citizens who suffer natural disasters, visiting sick union members and officials. Tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, tôi rất là mong rằng các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương luôn luôn hết sức quan tâm và hãy đưa những cái nghị quyết mạnh mẽ hơn nữa cái khu vực kinh tế tập thể để cái người dân được thụ hưởng đi vào cuộc sống. Còn về cái công tác xây dựng Đảng đó, phải nói rằng trong cái nhiệm kỳ qua thì phải nói rằng tôi thường xuyên phải nói rằng chi bộ quán triệt 100% cho đảng viên là thực hiện các cái chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, nhất là cái nghị quyết Trung ương 4 và cái chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh. Chúng tôi duy trì tốt cái việc mà họp định kỳ, cũng như thực hiện tốt cái nguyên tắc tập trung dân chủ. Cái nguyên tắc tập trung dân chủ phải nói rằng đây là hết sức cực kỳ quan trọng trong vấn đề xây dựng chi bộ. Trong cái nhiệm kỳ qua phải nói rằng tôi phân công là nếu đầu nhiệm kỳ thì chúng ta chưa có được 100% đảng viên thôi, cũng còn 2 đồng chí. Tuy nhiên là cuối nhiệm kỳ chúng tôi là có 14 trên 14 đồng chí đều là đảng viên, có nghĩa rằng là chi bộ có 14 anh em đều là đảng viên hết. Đây cũng là một cái điểm rất là mừng. Chúng tôi luôn luôn quan tâm cái công tác xây dựng đoàn thể, có lịch làm việc hàng quý định kỳ rất là nghiêm túc. Đặc biệt là cái công tác kiểm tra giám sát nói gì thì nói, nhưng mà trong cái việc mà phân công phân nhiệm trách nhiệm của đảng viên để thực hiện cái nhiệm vụ được phân công, trên cơ sở là cái sổ rèn luyện đảng viên là chúng tôi luôn luôn công khai và kiểm tra để đưa vào cái sinh hoạt chi bộ hàng tháng, để anh em đánh giá được cái chất lượng hoạt động của từng đồng chí, để chúng ta phấn đấu rèn luyện những cái việc mà chúng ta không hoàn thành cũng chỉ rõ để cho đảng viên cùng học tập. Luôn luôn bên cạnh đó chúng tôi luôn luôn chú trọng tới vấn đề công tác thi đua khen thưởng,
để khen thưởng kịp thời những cái cá nhân tập thể hoàn thành tốt cái nhiệm vụ, để anh em phải nói rằng có cái tinh thần tốt hơn để anh em thực hiện. Ở trên cái cơ sở đó thì nhiệm kỳ 2015-2020 đó thì chúng tôi luôn luôn hoàn thành tốt cái nhiệm vụ được giao, và trong đó có 2 năm liền hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của chi bộ. Đơn vị thì luôn 4 năm liền được nhận cờ của chính phủ cũng như Ủy ban nhân tỉnh là hoàn thành tốt cái nhiệm vụ và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ. With the aim of improving the effectiveness of mass organization's activities and the quality of movements in line with the unit's characteristics, in the new term, the unit is expected to achieve many new successes, to have cooperatives in the province surely develop the product value chain from input to output, so that the price consistent with the sweat and efforts of the farmers, helping farmers and small and medium-sized production facilities advance toward the goal of getting richer. Quý khán giả và các đồng chí thân mến, chương trình Tiến tới Đại hội Đảng hôm nay đến đây xin được tạm dừng. Hẹn gặp lại quý khán giả trong chương trình kỳ sau. Thân mến chào tạm biệt.